Thiên thạch trị giá 4,7 tỷ đô la sẽ gặp nguy hiểm khi tiến gần trái đất. Trung Quốc và mặt trái của việc sở hữu hạm đội lớn nhất thế giới. Phe ly khai ở Donbass tăng cường cảnh giác quân chính phủ Ukraine. Người đàn ông cầm súng gây náo loạn trụ sở Liên Hợp Quốc ở New York. Úc ghi nhận ca lây nhiễm biến thể Omicron đầu tiên trong cộng đồng. Đức sẽ áp dụng hạn chế đối với người chưa được tiêm chủng. Thái Lan phẫu thuật cứu sống voi con mắc bẫy thợ săn. Khám phá bí ẩn kỳ này, nơi thờ phụng bí mật của hậu duệ người Aztec sau khi bị Tây Ban Nha xâm lược. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Thiên thạch tiến gần trái đất luôn tạo ra hiểm họa lớn cho nhân loại, nhưng nếu ngược lại thì sao? Biết đâu chính thiên thạch mới là kẻ gặp hiểm họa trước công nghệ ngày càng hiện đại của con người trên mặt đất. Trang The Hill của Mỹ đưa tin thiên thạch có tên Nereus sắp tiến gần trái đất trong hơn 20 năm và khoa học từng có ý định tiêu diệt nó, hoặc trớ trêu hơn là khai thác khoáng sản trị giá hàng tỷ đô la chứa đựng trong lòng thiên thạch này. Cụ thể, thiên thạch Nereus có kích cỡ bằng tháp Eiffel đang hướng về trái đất tháng này. Điều đặc biệt là nó được khoa học xem là một cục đá ngoài không gian rất đặc biệt. Thiên thạch Nereus được xếp vào nhóm tiềm ẩn nguy hiểm vì sẽ di chuyển gần trái đất. Nó được phát hiện vào năm 1982, vào ngày 11 tháng 12. NASA dự báo nó sẽ ở gần trái đất nhất trong vòng 2 thập kỷ. Thiên thạch dài 330 m, hình quả trứng, sẽ cách trái đất khoảng 2,5 triệu dặm vào thứ Bảy tuần sau. Mặc dù khoảng cách này có vẻ xa, gấp 10 lần quãng đường từ trái đất đến mặt trăng, tuy nhiên lại được đánh giá là gần trong tiêu chuẩn vũ trụ. NASA xem bất kỳ thiên thể nào đi vào quỹ đạo 30 triệu dặm của trái đất là một vật thể gần. Đáng nói là thiên thể Nereus đã nhiều lần muốn viếng thăm trái đất. Nó cũng đã bị nhắm mục tiêu trong nhiều sứ mệnh không gian trước đây, do tình trạng quả trứng lý tưởng, kích thước vừa phải và quỹ đạo quay quanh mặt trời, nên cũng khá hợp lý để NASA ghé lên thám hiểm. Mặt khác, Astarank, một nền tảng dữ liệu giám sát hơn 600.000 thiên thể, ước tính Nereus trị giá khoảng 4,71 tỷ đô la, khiến nó trở thành một trong những thiên thể có trị giá khai thác khoáng sản nhất. Thiên thể này được cho là có chứa nickel, sắt và coban trị giá hàng tỷ đô la. Việc khai thác khoáng sản từ thiên thể là một ý tưởng trở nên phổ biến vào đầu thập kỷ trước. Nhưng hiện giờ, ý tưởng đó có thể trở thành hiện thực với nhiều ông lớn trong ngành hàng không vũ trụ ngày càng có năng lực thám hiểm vượt trội như Blue Origin và SpaceX. Khoa học cho rằng cần khoảng 1 năm để tàu thăm dò robot tiến vào quỹ đạo xung quanh Nereus. Trung Quốc và Nga thường xuyên tấn công các tài sản trên không gian của Mỹ, nhưng đến nay không gây hậu quả quá nghiêm trọng. Theo tướng David Thompson, Phó Tham mưu trưởng lực lượng vũ trụ Mỹ cho biết với tờ Washington Post. Ông nói, mối đe dọa ngày càng tăng lên và mở rộng hơn. Đây quả thật là một cuộc cách mạng vì nó diễn ra suốt thời gian dài. Chúng ta đang ở thời điểm mà hệ thống không gian bị đe dọa. Tướng Thompson đề cập đến các hành vi đe dọa của Nga và Trung Quốc bao gồm chiếu tia laser hay gây nhiễu tần số, chống lại các vệ tinh của Mỹ. Ông nói, việc này nằm giữa ranh giới của thu thập thông tin tình báo và hành vi gây chiến. Trung Quốc đặc biệt tăng lên đáng kể số lượng vệ tinh trinh sát và do thám, tốc độ gấp đôi Mỹ. Tướng Thompson cho rằng, chúng ta vẫn dẫn đầu thế giới về năng lực trên không gian, nhưng người Trung Quốc đang đuổi theo rất nhanh. Chúng ta nên lo ngại vào cuối thập kỷ này nếu không thích ứng kịp. Trung Quốc đang sở hữu đội tàu hải quân số lượng lớn nhất thế giới, nhưng điều đó có thể là một thách thức khổng lồ cho cường quốc châu Á. Theo báo cáo mới đây của Bộ Quốc phòng Mỹ, Trung Quốc hiện triển khai khoảng 355 tàu chiến, bao gồm 145 tàu mặt nước tấn công chủ lực. Họ cũng có 4 tàu sân bay với lượng choán nước hơn 40.000 tấn, nhiều tàu ngầm hạt nhân hiện đại mang tên lửa đạn đạo, nhiều tàu khu trục lớn và hàng loạt tàu chiến nhỏ hơn. Các tàu chiến nói trên đều được trang bị vũ khí uy lực hàng đầu thế giới, và Trung Quốc cũng đứng thứ nhất về số lượng tàu chiến, dù Mỹ vẫn vượt hơn về tổng lượng dạn nước. Ngoài quy mô hạm đội, Hải quân Trung Quốc còn gây chú ý với tốc độ mở rộng lực lượng nhanh chóng. Chỉ số ít trong 355 chiến hạm Trung Quốc được đóng trước năm 2000. Liêu Ninh và Sơn Đông, hai tàu sân bay đầu tiên của Trung Quốc đều được hoàn thiện trong thập kỷ qua. Trong khi đó,
Hải quân Mỹ vận hành loạt chiến hạm có tuổi đời cao hơn nhiều. 27 trong số 70 khu trục hạm của Hải quân Mỹ được biên chế từ thế kỷ 20. Tuy nhiên, giới chuyên gia nhận định chiến hạm của Hải quân Trung Quốc mới hơn không đồng nghĩa chúng uy lực hơn hoặc lực lượng này có năng lực tác chiến cao hơn Mỹ. Tàu sân bay USS Nimitz, 46 tuổi, được đánh giá có năng lực vượt trội hơn so với chiến hạm Type 003. Ngoài ra, các hạm đội của Mỹ trải qua nhiều đợt nâng cấp hệ thống tác chiến. Thủy thủ của họ cũng đã tích lũy nhiều kinh nghiệm từ hàng thập kỷ thực chiến. Trung Quốc trong tương lai có thể gặp nhiều khó khăn, đặc biệt tốn kinh phí khổng lồ để duy trì hạm đội của mình. Việc bảo quản tàu chiến, duy trì hệ thống vũ khí và đào tạo binh sĩ vận hành tàu hiện quả đều đòi hỏi số tiền cực kỳ lớn. Rất ít quốc gia có thể duy trì hạm đội hải quân hùng hậu suốt thời gian dài, phần vì tốn kém ngân sách đầu tư bảo dưỡng, phần vì công nghệ thay đổi quá nhanh sẽ khiến cho các con tàu trở nên lạc hậu. Hơn nữa, cây to, đón gió lớn, Trung Quốc đang trở thành mục tiêu gây chú ý và vô số đối thủ muốn vượt mặt. Hải quân Mỹ vẫn chưa chuyển hẳn trọng tâm vào đối phó Bắc Kinh. Một số ưu tiên của Washington vẫn vướng vào di sản thời chiến tranh lạnh và cuộc chiến chống chủ nghĩa cực đoan. Tuy vậy, Hải quân của Nhật Bản và Hàn Quốc đều đang cố gắng vượt qua Trung Quốc về tốc độ hiện đại hóa và sau đó là quy mô. Hai nước hàng xóm với Bắc Kinh cũng có ưu thế hơn về công nghệ. Úc đang tập trung cải thiện năng lực công nghệ và hàng hải để ứng phó với Hải quân Trung Quốc. Lực lượng ly khai thân Nga đang canh gác cao độ vào đầu tháng 12 này. Một vài chiến binh tăng cường canh gác ở tiền đồn gần thị trấn Kirovsk, miền đông Ukraine. Cuộc chiến giữa quân chính phủ Ukraine và phe ly khai nổ ra ở vùng Donbass từ năm 2014 sau khi Nga sáp nhập bán đảo Crimea. Phía Kiev nói cuộc xung đột đã khiến cho hơn 14.000 người thiệt mạng. Việc Nga điều động binh sĩ khổng lồ trong những tuần gần đây làm dấy lên lo ngại về một cuộc tấn công ở biên giới Ukraine. Trong khi đó, Nga phủ nhận cáo buộc và tố cáo NATO có hành động bành trướng quân sự ở khu vực, cũng như Ukraine muốn giành lại kiểm soát vùng Donbass bằng vũ lực. Ukraine, nước luôn muốn gia nhập NATO, cũng thường xuyên chỉ trích Nga hỗ trợ mạnh mẽ phe ly khai, gây ra thảm cảnh, nhưng Moscow đều gạt bỏ những lời tố cáo này. Các nguồn tin cho biết Pháp sẽ ký một số thỏa thuận lớn với các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE vào thứ Sáu ngày 3 tháng 12, đặc biệt là có thể chốt thành công thương vụ bán máy bay chiến đấu Rafale trị giá hàng tỷ đô la, giúp làm sâu sắc hơn quan hệ kinh tế và chính trị giữa Pháp và UAE. Tổng thống Pháp Emmanuel Macron bắt đầu chuyến công du 2 ngày tới vùng vịnh vào thứ Sáu ngày 3 tháng 12 và có kế hoạch ghé thăm đồng thời Qatar và Ả Rập Xê Út. Chuyến thăm của ông diễn ra vào thời điểm các quốc gia Ả Rập vùng vịnh bày tỏ sự không chắc chắn về những chính sách của Hoa Kỳ. Nhà lãnh đạo Pháp đã xây dựng mối quan hệ tốt đẹp với Thái tử UAE Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan với các khoản đầu tư tiềm năng giữa hai nước. Paris có một căn cứ quân sự thường trực ở thủ đô Abu Dhabi của các tiểu vương quốc. Các nguồn tin cho biết phía UAE có thể mua khoảng 60 máy bay chiến đấu, mặc dù thỏa thuận vẫn chưa được hoàn tất. Đây sẽ là thương vụ mua số lượng lớn nhất đối với máy bay Rafale do hãng Dassault của Pháp sản xuất, sau các giao dịch ở Hy Lạp, Ai Cập và Croatia trong năm nay. Theo thông báo về lịch trình, Tổng thống Pháp sẽ dự lễ ký kết với Thái tử UAE vào cuối ngày thứ Sáu theo giờ địa phương, sau một thập kỷ đàm phán. Cảnh sát thành phố New York bắt giữ một người đàn ông gây náo loạn bên ngoài trụ sở Liên Hợp Quốc ở Manhattan vào ngày 2 tháng 12. Trước đó, tòa nhà bị phong tỏa sau khi cảnh sát tìm hiểu chuyện gì xảy ra. Người đàn ông thì cầm súng ngắn chĩa vào cổ mình, đối đầu với cảnh sát suốt 2 tiếng đồng hồ. Harry Wedding, chỉ huy lực lượng đặc nhiệm thuộc Sở Cảnh sát New York cho biết, "Chúng tôi biết ngay từ đầu, ông ta không phải là phần tử cực đoan. Ông ấy có một số giấy tờ muốn đưa cho Liên Hợp Quốc. Chúng tôi tìm cách đáp ứng nhu cầu đó và đề ra một giải pháp ôn hòa cho tình huống này. Cuối cùng, thành viên đơn vị ứng phó khẩn cấp lấy được giấy tờ và giao cho Liên Hợp Quốc." Người đàn ông bỏ súng xuống và bị bắt đi lúc khoảng 1 giờ 40 phút chiều. Ông được chuyển đến bệnh viện để đánh giá tình trạng. Về tình hình dịch bệnh tại Úc, hôm nay, 3 tháng 12, nước này đã báo cáo ca lây nhiễm đầu tiên trong cộng đồng của biến thể virus corona mới Omicron. Nhưng các nhà chức trách vẫn kiên định về kế hoạch mở cửa lại nền kinh tế với hy vọng biến thể này sẽ gây ra các triệu chứng nhẹ hơn các chủng trước đó. Nhà chức trách bang New South Wales cho biết trường hợp lây nhiễm cộng đồng mới được ghi nhận là một học sinh đến từ Sydney. Đây là ca nhiễm Omicron đầu tiên được xác nhận ở một người chưa đi du lịch nước ngoài, một dấu hiệu cho thấy biến thể này hiện đã có trong cộng đồng nước Úc. Quan điểm của người đứng đầu cơ quan y tế New South Wales, Brett Hazard, thì cho rằng
trên toàn thế giới vẫn chưa có gì rõ ràng về việc biến chủng mới sẽ gây ra các khó khăn giống như các biến thể cũ. Do vậy, Bang đông dân nhất nước Úc sẽ không lùi lại kế hoạch mở cửa nền kinh tế sau các đợt khóa cửa nghiêm ngặt được áp dụng vào tháng 7 để ngăn chặn biến thể Delta. Úc hiện có 9 trường hợp được xác nhận về biến thể Omicron, 8 trường hợp ở New South Wales, nơi 1/3 trong số 25 triệu dân của đất nước này sinh sống. Mặc dù số bang đã thắt chặt kiểm soát biên giới trong nước, nhưng chính phủ liên bang hy vọng sẽ tránh được việc quay trở lại tình trạng khóa cửa nghiêm ngặt như trước. Trong lúc đó, Ấn Độ cũng đã báo cáo 2 trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron vào thứ Năm 2 tháng 12, nhưng chính phủ cho biết họ không có kế hoạch ngay lập tức cho phép tiêm vaccine tăng cường, bất chấp yêu cầu từ các nhà lập pháp trong Quốc hội. Bộ Y tế cho biết 2 bệnh nhân nam nhiễm biến thể COVID-19 mới, 66 tuổi và 46 tuổi, có các triệu chứng nhẹ nhưng từ chối cung cấp tình trạng vaccine hoặc lịch sử đi lại của họ với lý do bảo mật. Tất cả các liên hệ chính và liên hệ phụ của 2 trường hợp đã được truy tìm và đang được kiểm tra, quan chức y tế Lav Agarwal nói trong một cuộc họp báo. Phương tiện truyền thông địa phương đưa tin rằng 5 người tiếp xúc với một trong 2 người đàn ông cũng đã có kết quả dương tính với biến thể này. Ấn Độ, quốc gia hứng chịu mức tăng kỷ lục về số ca nhiễm và tử vong trong tháng 4 và tháng 5 do biến thể Delta, đã tiêm phòng đầy đủ cho khoảng 49% trong tổng số 944 triệu người trưởng thành. Khoảng 84% người đã được tiêm ít nhất một liều, trong khi những người dưới 18 tuổi vẫn chưa được tiêm. Có 9.765 trường hợp mới được ghi nhận vào thứ Năm 2 tháng 12, nâng tổng số ca mắc của Ấn Độ lên 34,61 triệu ca, số người chết tăng 477 lên 469.724 ca. Đối với Đức, kể từ sau khi phát hiện ra sự xuất hiện của biến chủng Omicron, Đức dự kiến sẽ áp dụng các hạn chế đối với những người chưa được tiêm chủng vào thứ Năm 2 tháng 12, nhằm tìm cách ngăn chặn sự gia tăng mạnh mẽ của các ca nhiễm COVID-19 hàng ngày. Thủ tướng sắp mãn nhiệm Angela Merkel và người kế nhiệm của bà, Olaf Scholz, đang thảo luận với các nhà lãnh đạo của 16 bang của Đức về việc hạn chế những người chưa được tiêm chủng tiếp cận tất cả các dịch vụ thiết yếu nhất, chẳng hạn như cửa hàng tạp hóa, hiệu thuốc và tiệm bánh. Quy định này là để tránh các đợt đóng cửa có thể làm ảnh hưởng đến sự phục hồi mong manh của nền kinh tế lớn nhất châu Âu. Họ dự kiến sẽ giữ cho các doanh nghiệp mở cửa và tiếp đón 69% dân số được tiêm chủng đầy đủ, cũng như những người đã khỏi bệnh do virus corona. Tỷ lệ tiêm chủng của Đức chỉ dưới 70%, xấp xỉ mức trung bình của EU nhưng thấp hơn so với các nước như Bồ Đào Nha và Ireland. Thực hiện tiêm chủng bắt buộc và hạn chế số lượng người tại các sự kiện lớn như trận đấu bóng đá là một trong những biện pháp đang được thảo luận. Một con voi 3 tháng tuổi vừa được cứu sống ngày 2 tháng 12 sau khi mắc kẹt trong bẫy của thợ săn ở phía đông nam Thái Lan. Voi con được nhân viên cứu hộ đặt tên là Fasai. Nó được cư dân địa phương tìm thấy vào Chủ nhật 28 tháng 11, với chân phải mắc vào bẫy của thợ săn và trúng đạn ở vai trái. Không rõ con voi nhỏ đã nằm ở đó bao lâu trước khi người qua đường nhìn thấy và báo cáo với cơ quan chức năng. Bác sĩ thú y Padet cho biết, chúng tôi đã lấy được một phần lớn của viên đạn và thêm 2 mảnh nhỏ, nhưng phần còn lại đã ăn sâu vào xương và mô của con voi và sẽ làm tổn thương cơ và tạo ra rất nhiều mủ. Bác sĩ nói thêm, vết thương của Fasai sẽ phải được chăm sóc hàng ngày cho đến khi con voi đủ khỏe để trải qua một cuộc phẫu thuật, lấy phần còn lại của viên đạn ra ngoài. Các nhà chức trách hy vọng sẽ giúp Fasai khỏe mạnh trở lại bằng cách cung cấp cho nó sữa từ những con voi mẹ tại thảo cầm viên Nong Notch ở tỉnh Chonburi. Sau đó, họ sẽ tìm kiếm một con voi mẹ nhận nuôi Fasai. Bác sĩ thú y kêu gọi, tôi cầu xin mọi người ngừng sử dụng bẫy, vì đó là cách đoạt mạng rất tàn nhẫn với những con vật này. Ít lâu sau khi Hernán Cortés xâm chiếm thủ đô của đế chế Aztec vào năm 1521, mà ngày nay thuộc thủ đô Mexico City, các cư dân bản địa sống sót khỏi cuộc xâm chiếm tàn khốc của Tây Ban Nha đã cố gắng duy trì các nghi lễ thờ cúng cổ xưa, bao gồm bát hương và một bình đựng tro cốt. Các di vật này đã được giới khảo cổ khai quật ở khu vực Garibaldi Plaza, vốn nổi tiếng với âm nhạc dân gian vui nhộn, theo Bộ Văn hóa Mexico cho biết. Nơi tổ chức các nghi lễ cổ xưa được thực hiện bí mật, cách mặt đất khoảng 4 mét và đã được duy trì suốt nhiều thế kỷ. Có tất cả 13 lư hương, 5 cái bát, chén, đĩa và bình đựng tro cốt hỏa táng. Phát hiện nói trên trùng hợp với kỷ niệm 500 năm cuộc xâm lược của Tây Ban Nha
và chính phủ Mexico đã tưởng nhớ sự kiện đau thương này bằng việc xây dựng một phiên bản mô phỏng đền Templo Mayor, địa điểm linh thiêng nhất của nền văn minh Aztec. Hàng loạt phát hiện khảo cổ đã diễn ra ở khu vực thủ đô Mexico City trong vài năm gần đây, giúp vén màn bí ẩn về nền văn minh cực thịnh Aztec. Chúng bao gồm phần còn lại của một sân nghi lễ và một con sói hiến tế được trang trí bằng vàng. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.